Người đàn ông chỉ vừa về nhà, lại bị đồng đội của mình đánh cho một trận. Khi anh tỉnh dậy trong trạng thái mơ màng, anh phát hiện vợ và đồng đội đều biến mất. Lục Giang Đình không thể tìm thấy Lâm Ngọc Giao nữa. Anh đứng trước cửa trong trạng thái mơ hồ. Hàng xóm Lý Hồng và Trương Thiện Thiện chuẩn bị đi làm ca đêm. Thấy anh đứng đó mãi không rời đi, họ tốt bụng khuyên vài câu. Anh ta thực sự đã chuyển đi rồi, căn nhà cũng trả lại rồi, sẽ không quay lại nữa đâu. Lục Giang Đình im lặng không nói gì, chỉ nhìn chằm chằm vào cánh cửa nửa đóng. Đồng chí thực sự là chồng của Ngọc Giao sao? Lục Giang Đình gật đầu một cách ngơ ngác. Sao hai người lại thành ra như vậy? Anh muốn giải thích, nhưng không thể mở lời. Không biết phải nói thế nào. Cô ấy bảo anh lừa hôn. Đồng chí à, Ngọc Giao rất xinh đẹp. Nhưng nếu cô ấy không muốn, anh cũng không nên ép buộc. Ép thì sẽ không hạnh phúc. Ý cô là ép thì không ngọt. Cô ấy không muốn nghĩa là sao? Biết gì mà nói, biết cái gì chứ? Tôi và cô ấy lớn lên cùng nhau từ nhỏ. Cô ấy luôn thích tôi. Mọi người trong vùng đều biết cô ấy muốn lấy tôi. Sao cô ấy lại nói không muốn? Cô ấy không muốn, làm sao tôi có thể kết hôn được? Hôn nhân quân nhân cần điều tra kỹ càng. Nếu cô ấy không muốn, người điều tra chắc chắn sẽ báo cáo. Hôn nhân bình thường có thể có lừa dối, còn hôn nhân quân nhân thì sao có thể? Người kia nghe xong cũng cảm thấy có lý. Nhưng rõ ràng Ngọc Giao không muốn sống cùng anh. Phải, tôi cũng nhận ra rồi. Cô ấy thật sự không muốn sống cùng anh. Đồng chí à, có phải hai người cãi nhau rồi không? Ngọc Giao trông mềm mỏng, tính cách rất tốt. Không thể tưởng tượng nổi cô ấy cãi nhau với ai. Lục Giang Đình vốn dĩ đã cảm thấy mình sai, nên không phản bác. Hai người bận đi làm. Thấy không thuyết phục được anh thì thôi, quyết định rời đi. Khoan, cô ấy có nói đi đâu không? Không biết. Vậy cô ấy có nói về quê không? Không đâu, cô ấy vừa tìm được việc làm. Chắc tạm thời chưa về. Gì cơ? Cô ấy tìm được việc rồi hả? Ừ. Việc gì vậy? Lý Hồng định nói, nhưng bị Trương Thiện Thiện kéo lại. Không biết, cô ấy không nói. Sau đó hai người rời đi. Không biết mới lạ. Nhìn biểu cảm của họ thì rõ là biết. Lục Giang Đình suy nghĩ một chút, rồi xuống tầng tìm bác chủ nhà. Bác chủ nhà thấy anh vẫn cảm thấy kỳ lạ. Cửa nhà tốt lành bị anh làm hỏng. Dù đã đền tiền, nhưng bà vẫn đầy bụng bực tức. Ban đầu cậu bảo hai người là vợ chồng đấy. Sao giờ bị người ta đánh cho tơi tả? Rồi vợ cậu bị người khác ôm đi mất. Chúng tôi là vợ chồng. Cha mẹ hai bên mai mối. Chúng tôi cãi nhau. Giờ tôi không tìm thấy cô ấy. Cha mẹ cô ấy gọi điện hỏi thăm tình hình. Tôi không tìm thấy cô ấy, cũng không biết trả lời thế nào. Cha mẹ quyết định mà. Ôi trời, đây là phong tục của Hồ ở đâu vậy? Đến thời đại nào rồi? Cưới xin còn phải cha mẹ quyết định. Ép hai người không hợp nhau sống chung sẽ không hạnh phúc đâu. Cậu còn trẻ, mau ly hôn đi. Sau này tìm người yêu thương nhau thật lòng. Đừng làm lỡ dở người ta, cũng đừng làm lỡ dở chính mình. Tại sao mọi người đều khuyên tôi ly hôn? Tại sao ai cũng nói Ngọc Giao không thích tôi? Tôi tuyệt đối sẽ không ly hôn với Ngọc Giao. Bà nói đúng, tôi vì đã nghĩ thông suốt, nên muốn tìm cô ấy để làm thủ tục ly hôn. Nhưng tôi không biết cô ấy đi đâu rồi. Bác à, bác có biết không? Con không biết cô ấy đi đâu. Nhưng con nghe nói, cô ấy đã tìm được việc làm thủ thư. Thủ thư ở đâu vậy? À, cái đó con không biết, nhưng cô ấy về mỗi ngày. Sớm thì khoảng 6 giờ rưỡi, muộn thì phải sau 8 giờ. Lục Giang Đình ghi nhớ lại trong lòng. Cảm ơn bác, rồi anh đạp xe đến trấn Trần Sơn. Sau khi cảm ơn, anh liền đạp xe đến trấn Trần Sơn. Trong các thị trấn nhỏ quanh đây, làm gì có thư viện nào. Lục Giang Đình đội nắng bắt đầu tìm kiếm. Mới tìm đến chỗ thứ hai, anh đã thấy Ngọc Giao. Lâm Ngọc Giao nhìn thấy Lục Giang Đình. Cô bất ngờ đứng lặng tại chỗ. Khi bình tĩnh lại, Lâm Ngọc Giao đẩy anh ra và bước ra ngoài. Cô đẩy anh vào một con hẻm vắng người bên cạnh. Cô ấy thật sự, Giang Đình thấy Lâm Ngọc Giao mặc bộ quần áo mới. Trong lòng dấy lên cảm giác áy náy. Vì đã quen biết Ngọc Giao lâu như vậy, anh chưa từng mua cho cô bộ quần áo mới nào. Cô chắc chắn không nỡ mua những bộ đồ đẹp như vậy. Chắc chắn là người khác đã mua cho lại là cô. Hắn. Tại sao hắn cứ chống đối mình? Lục Giang Bình, anh rốt cuộc muốn làm gì? Phải chăng chỉ khi tôi chết, anh mới buông tha tôi? Ngọc Giao,
Ngọc Giao, đừng gọi tên tôi. Mỗi lần anh gọi, tôi cảm thấy buồn nôn. Xin lỗi, chuyện hôm trước là lỗi của tôi. Nhưng cũng do anh làm tôi tức giận mà ra. Anh không biết những lời anh nói khiến tôi đau lòng thế nào. Thôi đi, anh chỉ biết anh đau khổ. Anh có bao giờ nghĩ tôi còn đau khổ hơn không? Tôi không cố ý làm anh buồn. Anh không cần giải thích. Nếu anh thực sự không muốn tôi buồn, anh đã không tìm đến đây. Cũng sẽ không tiếp tục dây dưa với tôi. Hiện tại, ngoài ly hôn ra, tôi không muốn nói thêm gì với anh nữa. Anh đi đi, mọi chuyện đã đủ khó coi rồi. Anh đã gây ra quá nhiều phiền phức cho tôi. Giữa chúng ta vốn không thù không oán. Anh thực sự không cần ép tôi đến đường cùng. Anh đạt được ngày hôm nay không dễ dàng gì. Tôi cũng không muốn mọi chuyện trở nên tồi tệ. Lâm Ngọc Giao nói xong liền rời đi. Lục Giang Đình nhìn theo bóng lưng cô, không còn can đảm để giữ cô lại. Anh chỉ nhìn cô rời đi với ánh mắt vô tình. Trái tim anh đau nhói khi nhìn cô dần xa. Ngọc Giao, tôi thực sự thích cô. Tôi chưa từng thích ai khác. Anh vừa khóc vừa nói. Chỉ có mình anh nghe thấy. Lục Giang Đình bước ra khỏi con hẻm, đứng ngoài hiệu sách, lặng lẽ nhìn Lâm Ngọc Giao bên trong. Anh đứng đó nửa tiếng đồng hồ rồi mới rời đi. Tối hôm đó, Phó Hoài Nghĩa vừa về ký túc xá. Biên Vân Thạc đã tiến đến gần. Này, lại đi gặp đồng chí Tiểu Lâm à? Ha ha, chắc chắn cậu đã yêu rồi. Tiểu Lâm đúng là tốt thật. Nhưng cô ấy là vợ người khác mà. Tớ hỏi cậu có nghĩ tới chưa? Cậu và cô ấy có thể không có kết quả đâu. Biên Vân Thạc lại hỏi vấn đề này. Phó Hoài Nghĩa hơi ngẩn người. Sau nhiều ngày tiếp xúc, anh biết ánh mắt Lâm Ngọc Giao dành cho mình chỉ có lòng biết ơn. Cô ấy coi anh như một người tốt, người đã cứu rỗi cô. Ngày hôm đó, anh đã quyết định sẽ giúp cô lần cuối rồi thôi. Nhưng hôm nay, vừa nghe tin Lục Giang Đình xin nghỉ, anh liền hoảng sợ và sớm rời đi. Cậu thích cô ấy cũng vô ích thôi. Chưa nói đến việc cô ấy có thích cậu hay không. Chỉ riêng việc cô ấy đã từng kết hôn với Lục Giang Đình, gia đình cậu chắc chắn sẽ không đồng ý. Họ chưa kết hôn. À, chưa thì chưa. Nhưng dù không có Lục Giang Đình, gia đình cậu vẫn sẽ không đồng ý đâu. Người nhà cậu muốn cậu đến với Minh Nguyệt. Cậu không nhận ra sao? Những ngày qua, gia đình mong cậu. Nhưng Minh Nguyệt cũng rất tốt mà. Cô ấy xinh đẹp lắm, giống như một đóa hoa hồng vậy. Cậu cứ đi theo cô ấy đi, tớ chỉ nói thế thôi. Cô ấy như hoa hồng, tớ lại không thích hoa hồng. Cậu cũng không thích. Tớ biết cậu thích gì rồi. Hoa đậu màu xanh, động sương mai, như những nàng tiên trong núi rừng. Miêu tả Lâm Ngọc Giao như vậy thật sự rất phù hợp. Nhưng hoa đậu chẳng bao giờ được trưng diện cả. Cậu thử nhìn xem ai tặng người ta hoa đậu bao giờ chưa? Người ta đều dùng hoa hồng. Cậu nói đúng. Vậy thì tớ tặng cậu hoa hồng này, không cần cảm ơn đâu. Phó Hoài Nghĩa tắm rửa xong liền lên giường ngủ. Buổi tối, Phó Hoài Nghĩa lại mơ thấy cô ấy. Dịch Vân Thạc ở tầng trên ngủ mơ màng, nghe thấy một số âm thanh kỳ lạ. Cậu lập tức bước xuống giường, gần hơn mới nghe rõ lời lẩm bẩm của anh. Ngọc Giao đừng đi. Ngọc Giao, là Ngọc Giao nào đây? Là Ngọc Giao của Lâm Ngọc Giao. Tớ hiểu rồi. Dịch Vân Thạc không nhịn được mà phát ra tiếng. Cậu vội vàng bịt miệng mình lại. Nhưng đã quá muộn. Phó Hoài Nghĩa bị đánh thức. Giữa đêm khuya cậu không ngủ. Cậu đang làm gì vậy? Sao cậu lại đến gần tớ như thế? Cậu có phải biến thái không? Anh em à, cậu chơi chiêu đảo ngược tình thế hay đấy. Gọi tớ là biến thái. Tớ thấy chính cậu mới là biến thái. Anh em à, cậu biết lúc nãy cậu gọi tên ai không? Mê mơ, mê mơ. Ê, cậu giải thích cho tớ đi. Ai là Ngọc Giao? Sao tớ phải giải thích với cậu? Cậu là ai của tớ? Có liên quan gì đến cậu? Không, chuyện này đúng là không liên quan đến tớ. Cậu thực sự không cần giải thích với tớ. Nhưng tớ đang lo lắng cho cậu đấy. Anh em à, như thế này không ổn đâu. Cậu sẽ bị bệnh đó. Tớ bị bệnh gì chứ? Sức khỏe tớ tốt lắm. Phi, còn bệnh gì nữa? Bệnh tương tư chẳng phải bệnh sao? Tớ thấy cậu bị bệnh tương tư rồi. Cậu không muốn thừa nhận, nhưng lần này cậu cũng không cãi được. Dịch Vân Thạc nhìn dáng vẻ cậu, trong lòng thực sự lo lắng. Cậu như vậy thật sự không ổn.
Đồng chí Tiểu Lâm thật sự không phù hợp với cậu. Chưa nói đến chuyện khác, cậu đây là tự mình đâm đầu vào tường, cậu biết không? Cậu ở đấy mắc bệnh tương tư. Còn ánh mắt cô ấy nhìn cậu còn trong sáng hơn cả Lục Giang Đình. Lời này như một con dao sắc nhọn đâm vào tim anh. Anh không muốn nghe cậu nói, giận đến mức lấy chăn trùm kín cả đầu. Phụ nữ đến doanh trại để ly hôn với đàn ông, và bây giờ mới biết, giấy đăng ký kết hôn thậm chí còn chưa được cấp. Hôm nay, Phó Hoài Nghĩa dẫn Lâm Ngọc Giao đến nhà chú Châu. Chú Châu, Tiểu Phó, sao cháu lại đến đây? Hai đứa đến nộp báo cáo kết hôn à? Không, cô ấy là Lâm Ngọc Giao, là người của Lục Giang Đình. Họ đã nộp báo cáo kết hôn, nhưng vì một số lý do, cô ấy không muốn kết hôn với Lục Giang Đình. Cô ấy đã gọi điện cho chú, bảo chú trả lại báo cáo cho cô ấy. Chú nhớ chứ? Ông Châu ngẩn người nửa ngày, bỗng nhiên tỉnh ngộ. À, hóa ra cô là Tiểu Lâm, người kết hôn với Lục Giang Đình đó hả? Đúng vậy, cháu không muốn kết hôn với Lục Giang Đình. Chú hứa sẽ gửi trả báo cáo kết hôn lại cho cháu mà. Chú nhớ chứ? Tớ nhớ. Thế báo cáo kết hôn đâu? Này, chú Châu, chú là đồng chí lâu năm rồi. Chú phải hiểu rằng việc kết hôn phải có sự tự nguyện từ hai phía chứ. Những ngày qua, đồng chí Tiểu Lâm không muốn. Sao chú còn nộp báo cáo đi? Đây là sai sót lớn trong công việc của chú đấy. À, tớ chưa nộp đi mà. Nhận ra mình nói sai, ông Châu lại vô thức bịt miệng. Chú chưa nộp đi. Báo cáo kết hôn vẫn còn ở chỗ chú, đúng không? Ông Châu ấp úng, hình như không muốn nói. Ông Châu rốt cuộc có chuyện gì? Tớ chưa nộp lên, nhưng cũng không gửi lại cho Tiểu Lâm. Nhưng thực ra tớ đã hứa với Tiểu Lộc. Chuyện này đừng nói, Tiểu Lộc đã nói với tớ. Cậu và cậu ấy lớn lên cùng nhau từ nhỏ. Tình cảm bao năm như vậy, nhưng giữa hai người có chút hiểu lầm. Chuyện của Phương Tình tớ cũng nghe nói rồi. Tiểu Vương đã hy sinh, cậu ấy cũng không dễ dàng gì. Những lời cậu ấy nói, khi Lục Giang Đình thường xuyên tẩy não Lâm Ngọc Giao, cũng nói tương tự. Nói đến cuối cùng, ông Châu còn giúp Lục Giang Đình khuyên Lâm Ngọc Giao rằng vợ chồng nên cùng đối mặt khó khăn. Vợ chồng phải cùng nhau vượt qua. Cậu ấy chăm sóc mẹ con Phương Tình. Tớ biết trong lòng cậu chắc chắn không dễ chịu. Nhưng ai lại muốn chuyện này xảy ra chứ? Nếu cậu ấy không lo, người ta sẽ chỉ trích sau lưng cậu ấy mất. Không lo cũng không thực tế. Chú Châu à, chuyện không đơn giản như chú nói đâu. Chú nói kỹ hơn đi. Tớ nghe chú đây. Chú nghĩ sao? Đồng chí Phương Tình không muốn chúng tôi kết hôn. Cô ấy cố ý lấy hết tiền khi chúng tôi sắp kết hôn. Ồ, sao cơ? Không phải mượn. Đúng, không phải mượn. Là tớ ép cô ấy viết giấy vay tiền. Bởi vì trong số tiền đó có 300 tệ, là của hồi môn cha mẹ tớ cho tớ. Lục Giang Đình không bàn với tớ, đưa hết cho đồng chí Phương Tình. À, Tiểu Phó, tớ nhớ cậu đi uống rượu mừng đúng không? Ừ, nhưng không thành. Vậy những gì Tiểu Lâm nói là thật? Thật, người ở mấy làng gần đó đều biết. Con trai của Phương Tình còn gọi Lục Giang Đình là bố nữa. Ông Châu có vẻ tức giận. Ông cảm thấy mình bị Lục Giang Đình lừa. Cậu bé lúc này luôn nói với tớ, cậu ấy và Tiểu Lâm có tình cảm nhiều năm. Giữa họ chỉ có chút hiểu lầm thôi. Tiểu Lâm không đồng ý, cũng chỉ là nhất thời tức giận. Cậu ấy nói sẽ dỗ dành Tiểu Lâm tốt. Tớ nghĩ nếu là hiểu lầm, giải quyết hiểu lầm là xong mà. Cho nên tớ mới giữ lại báo cáo kết hôn của họ. Không phải hiểu lầm. Điều này không thể là lần đầu tiên, cũng sẽ không phải lần cuối cùng. Tất nhiên, điều này không chỉ vì tiền. Điều này có nghĩa là, trong cuộc sống tương lai của chúng tôi, chỉ cần Phương Tình xen vào, cậu ấy sẽ chọn Phương Tình. Và để tôi chịu thiệt. Nhưng tôi không muốn chịu thiệt cả đời. Tôi cũng không sai, đúng không? Đúng, cậu nói đúng. Đúng vậy, đúng vậy. Tiểu Lộc báo ân không sai. Cậu không muốn chịu thiệt thòi cũng không sai. Cho nên đây là chuyện của các cậu. Ông Châu, ông mau trả lại báo cáo kết hôn cho người ta đi. À, cái này tớ không mang theo người. Ở trong văn phòng,
Chúng tôi bây giờ đi cùng ông lấy. Đây là giờ tan làm rồi. Tan làm cũng có thể lấy mà. Cô gái này, dù sao thì đây cũng là chuyện giữa cô và Tiểu Lộc. Hay là thế này đi. Thứ hai cô đến lại. Cô và Tiểu Lộc cùng đến. Theo quy trình, chúng ta vẫn nên tiến hành quy trình hòa giải. Sau vài ngày hòa giải, nếu cô vẫn kiên quyết không kết hôn với cậu ấy, tớ sẽ trả lại tài liệu cho cô. Cô thấy thế nào? Lâm Ngọc Giao hơi nhíu mày. Cô chỉ biết, hai vợ chồng đi ly hôn, thường sẽ được mời vào phòng hòa giải. Hòa giải một phen, được. Thứ hai tôi sẽ cùng các người đến. Không cần đâu, anh Phó. Anh đã giúp em rất nhiều rồi. Thứ hai cậu còn phải đi làm mà. Đừng vì tôi mà xin nghỉ. Nghe cô nói vậy, Phó Hoài Nghĩa cũng không tiện cưỡng cầu. Nhưng anh rất lo lắng cho cô, khiến anh bứt rứt không yên. Lái xe cũng có chút không ổn. Anh Phó thông báo với Lục Giang Đình. Việc thứ hai đến tìm chú Châu nhờ cậu giúp đỡ nhé. Ừ. Cậu yên tâm, tớ sẽ truyền đạt lời nhắn. Cảm ơn cậu. Cậu thật sự là người tốt. Vậy tớ đi đây. Anh Phó, tạm biệt. Nhìn theo bóng lưng cô rời đi, Phó Hoài Nghĩa trong lòng đầy nghi ngờ và khó chịu. Quả nhiên bị Dịch Vân Thạc nói trúng rồi. Cô ấy nhìn mình, ánh mắt còn trong sáng hơn cả khi nhìn Lục Giang Đình. Rất nhanh đã đến thứ hai. Lâm Ngọc Giao vừa đến chưa lâu. Lục Giang Đình cũng bước vào ngay sau đó. Chú Châu đến rồi. Đúng vậy, chú Châu. Được rồi, ban đầu định để đồng chí chuyên nghiệp giúp các cậu hòa giải. Nhưng tớ nghĩ lại, chuyện này dù sao cũng không mấy vẻ vang. Đối với các cậu, đối với đồng chí Phương Tình đều không tốt. Nghĩ đi nghĩ lại, con là tớ tự mình đứng ra hòa giải cho các cậu. Chú Châu, cảm ơn chú nhiều. Thôi, đừng khách sáo nữa. Tiểu Lộc à, chuyện của cậu và Tiểu Lâm hình như không giống những gì cậu kể lần trước. Tớ muốn biết sự thật rốt cuộc là thế nào. Đúng là tớ có lỗi với cô ấy. Nhưng giữa tớ và đồng chí Phương Tình thực sự không có gì. Tớ chỉ cho cô ấy mượn tiền để cha mẹ tớ giúp cô ấy. Chân thần thật sự là một đồng chí Vương Kiến Quân. Được rồi, mâu thuẫn giữa các cậu không nằm ở đó. Điều mà đồng chí Tiểu Lâm quan tâm không chỉ là giữa cậu và Phương Tình có gì hay không. Trong mắt cô ấy không quan trọng bằng Phương Tình trong lòng cậu. Không phải giữa tớ và Phương Tình sai, mà do tớ nói sai lời. Trong mắt Tiểu Lâm, cô ấy không quan trọng bằng việc cậu báo ân cho đồng chí Vương Kiến Quân. Báo ân quan trọng hơn, chú Châu của Nhiên có kinh nghiệm. Nói một câu, cả hai người đều im lặng. Thay đổi cách nói là đúng rồi. Dù tương lai Lục Giang Đình có trở nên mờ ám với Phương Tình, nhưng hiện tại, cậu ấy đối với Phương Tình chỉ liên quan đến báo ân. Cho nên vấn đề hiện tại giữa họ, nói chính xác, không phải là Phương Tình, mà là ân tình của Vương Kiến Quân. Thay thành Vương Tình, Trần Tình cũng giống nhau thôi. Đúng vậy, tớ thực sự không thể từ chối. Mỗi lần nghĩ đến khuôn mặt tái nhợt của Kiến Quân nằm đó, bất động như vậy. Chú Châu, tớ thực sự không thể bỏ mặc họ. Đồng chí Vương Kiến Quân là một người tốt. Cậu cũng là một người tốt. Nhưng đồng chí Tiểu Lâm là vô tội. Cậu cần cân nhắc kỹ, không nên kéo cô ấy vào. Nhưng... Anh quay sang nhìn Lâm Ngọc Giao. Ngọc Giao, tớ thật lòng với cậu. Tình cảm 3 năm nay của chúng ta, cậu tin tớ đi. Tớ tin, nhưng không quan trọng nữa. Hôm nay tớ đến đây chỉ có một mục đích. Lấy lại giấy tờ liên quan của mình. Kiến Quân đã chết. Cậu ấy chết rồi, cậu hiểu không? Tớ chỉ muốn báo đáp cậu ấy thôi. Sao cậu cứ không hiểu tớ vậy? Hạo Hạo, tớ hiểu ý cậu. Cậu không muốn cùng tớ báo ân. Nhưng tại sao chứ? Trước đây tớ cũng cứu cậu. Sao cậu không nhớ đến điều tốt của tớ? Những ngày qua, sao cậu không thể báo đáp tớ như tớ báo đáp Kiến Quân? Báo đáp tớ? Ý cậu là tớ phải hy sinh cả đời mình sao? Có phải vì Kiến Quân chết? Còn tớ chưa chết, nên cậu mới không coi trọng ân tình tớ cứu cậu. Nếu cậu vì cứu tớ mà chết, tớ cũng sẽ báo đáp cậu như cậu báo đáp đồng chí Vương Kiến Quân. Báo đáp cậu, tớ nhất định sẽ chăm sóc tốt cho mẹ con Phương Tình trong suốt phần đời còn lại. Cậu biết tớ không có ý đó. Cậu không có ý đó. Vậy cậu nghĩ đồng chí Vương Kiến Quân có ý đó không? Cậu ấy có biết cậu chăm sóc vợ con cậu ấy như vậy không? Cậu nói xem, liệu cậu ấy có mong muốn hơn
Cậu chăm sóc cha mẹ già của cậu ấy không? Cậu nghĩ có đúng không? Lục Giang Đình bị hỏi đến mức im lặng. Cha mẹ cậu ấy không hề tìm cậu nhờ giúp đỡ, đúng không? Lục Giang Đình gật đầu. Vậy tại sao chứ? Bởi vì tiền trợ cấp. Cha mẹ họ đã nhận rồi. Mọi người đều phải nhìn về phía trước. Ai sẽ mãi đứng yên một chỗ? Cậu chỉ dựa vào việc người ta đã hy sinh. Không thể lên tiếng. Làm những việc tự cho là đúng mà thôi. Lời nói của ông như những mũi kim nhọn đâm vào trái tim Lục Giang Đình, khiến anh lâu không nói nên lời. Hai vị thật sự là có duyên nhưng không phận. Vậy thì, hôn sự của các cậu coi như bỏ đi. Không phải, chú Châu. Chúng tôi ổn rồi. Đừng nói nữa, khó khăn của cậu tớ hiểu. Tớ tin rằng đồng chí Tiểu Lâm cũng hiểu. Suốt bấy lâu nay, người không hiểu chỉ có cậu. Không ai không hiểu cậu. Là cậu không hiểu người khác. Người ta không muốn phí hoài cả đời theo cậu. Người ta không sai. Tiểu Lộc à, cậu cũng thấu hiểu người khác đi. Buông tha cho Tiểu Lâm đi. Lời đã nói đến mức này rồi. Còn dây dưa nữa thì là lỗi của cậu. Lục Giang Đình không nói nên lời. Chỉ biết trơ mắt nhìn chú Châu từ dưới bàn lôi ra một túi hồ sơ dày cộp. Thực ra quy trình hôn nhân quân nhân rất phức tạp. Từ lúc bắt đầu đến khi hoàn thành thủ tục đổi giấy đăng ký kết hôn, đã mất vài tháng rồi. Có lẽ đây là điều tiếc nuối. Đã đi đến bước này rồi. Hoàn thành bao nhiêu thủ tục rồi. Kết quả cuối cùng lại trở thành giấy lộn. Chú Châu ngay trước mặt họ trả lại giấy tờ của từng người, rồi xé hết phần thủ tục còn lại thành từng mảnh vụn. Lục Giang Đình cuối cùng cũng buông bỏ được. Anh không biết mình về bằng cách nào. Trong tay vẫn cầm chiếc túi hồ sơ giấy vàng, như một kẻ mất hồn trở về ký túc xá. Trong đầu mơ màng, trống rỗng, không còn gì cả. Khi bạn cùng phòng Lưu An Quốc tan ca về, thấy Lục Giang Đình ngồi thẫn thờ trên giường, còn Phó Hoài Nghĩa và Dịch Vân Thạc thì đứng phía sau.